Ok, và chúng ta cùng đến với hướng dẫn chơi của Sáng Đèn. Để chơi trò chơi này thì đầu tiên chúng ta sẽ phải setup cái bàn chơi đã. Và mình thì sẽ để cái bàn chơi như thế này. Đây là 12 nghệ sĩ, chúng ta sẽ để ngẫu nhiên thành một hàng và là hàng dọc chứ không phải là hàng ngang. Lúc mà mình đang set như này thì mình đang quay mặt đi chỗ khác nên là trông nó sẽ hơi kỳ nha các bạn. Bởi vì mình phải để ngẫu nhiên mà, thì mình không được nhìn đấy. Mình phải tinh tế lên một tí. Ok, sau khi chúng ta đã sắp xong những cái người nghệ sĩ này rồi, chúng ta sẽ đến với cái việc tiếp theo, đấy chính là chia cho những người chơi các thẻ. Thì đối với từ 3 đến 4 người chơi ấy, thì chúng ta sẽ chia cho tất cả những người chơi cái lượng thẻ này. Bởi vì là 36 mà chia cho 3 và 4 thì để chơi hết. Tuy nhiên thì nếu như các bạn chơi với 5 người chơi, chúng ta sẽ bỏ đi ngẫu nhiên một thẻ để nó còn là 35. Thì lúc này mỗi người chơi sẽ có 7 thẻ. Mình sẽ ví dụ thôi nhé. Với 5 người chơi thì mỗi người chơi sẽ được 7 thẻ đúng không ạ? Cuối cùng thì chúng ta sẽ đặt cái giấy ghi điểm này ra để chúng ta đánh dấu. Và chúng ta sẽ chơi số lượng ván chơi bằng với số lượng người chơi. Tức là tối đa là 5 ván, tối thiểu là 3 ván. Đây, sau khi mà chúng ta chia lên sẽ như kiểu thế này. Và bắt đầu chơi thôi. Nhưng mà lưu ý một chút, đấy chính là trò chơi này chúng ta có thể chơi theo đấu đội. Đấu đội thì chúng ta sẽ chơi treo cánh, giống như kiểu các bạn chơi tú, chơi phỏm hay chơi sâm đều treo cánh như vậy hết đấy. Còn thêm một cái nữa đấy chính là chi tiết của thẻ. Thì trong thẻ có các thông tin như sau. Ví dụ bằng một thẻ có chức năng đi. Đây, giá trị của thẻ, số hoa, mai, tên này, rồi đây là chức năng và chất của thẻ. Chất của thẻ thì là nó là màu ấy. Nhưng thêm một cái nữa là nó sẽ có cái biểu tượng ở đây. Biểu tượng này thì phù hợp cho những người mà có tật khúc xạ hoặc là không biết phân biệt màu sắc. Và bây giờ thì chúng ta vào phần cách chơi. Trò chơi này sẽ diễn ra theo thứ tự chiều kim đồng hồ với số mùa tuyển chọn hay là số vòng chơi bằng với số người chơi. Và trong một mùa tuyển chọn thì có rất nhiều lượt tuyển chọn. Sau khi kết thúc mùa, ai là người có nhiều mai vàng nhất sẽ trở thành người chiến thắng. Để chọn người chơi đầu tiên thì ai là người đến sân khấu kịch gần nhất sẽ trở thành người đi đầu. Hoặc là ra đu cũng được thì các bạn. Mỗi đầu lượt tuyển chọn, trước khi một cái thẻ được đánh ra thì chúng ta sẽ đưa một nghệ sĩ lên sân khấu. Và nghệ sĩ này phải phù hợp với điều kiện, đấy chính là đứng đầu hàng. Ở trong lượt tuyển chọn thì người dẫn đầu sẽ đánh ra một thẻ bất kỳ trên tay và đặt ở giữa bàn. Thì chúng ta sẽ quy định cái chất này là chất chủ và những người khác sẽ phải lần lượt đánh ra một thẻ theo chiều kim đồng hồ nếu có thể. Và nếu mà người chơi không thể đánh theo chất chủ này vì họ không có hay là không thể, thì họ có thể đánh một thẻ khác. Và thẻ đó sẽ là một trong hai trường hợp, đấy là thẻ chất chùm hoặc là thẻ lệch chất. Thẻ chất chùm là thẻ được quy định bằng tổng số mai vàng cao nhất của một chất xuất hiện ở trên sân khấu. Ví dụ như ở trong cái thẻ này thì đây là nghệ sĩ màu xanh lá cây và có 2 mai là nhiều nhất. Vậy nên chất chùm thì tất nhiên là màu xanh lá cây rồi. Trường hợp nếu xuất hiện ra lượng mai vàng giống nhau giữa các nghệ sĩ như thế này thì sẽ không có chất chùm. Vừa rồi thì mình chỉ giới thiệu bằng hai cái hình nghệ sĩ thôi, nhưng mà nếu mà có nhiều hơn và tổng vào cũng hòa nhau ấy thì nó vẫn là không có chất chùm. Ví dụ như trường hợp này, màu xanh lá cây và màu xanh lá trời có lượng mai vàng là giống nhau và là nhiều nhất, vậy nên là không có chất chùm. Đấy, chúng ta sẽ để những cái có chất chùm ra cái khu vực sáng đèn, còn những cái bên mà chưa có chất chùm chúng ta sẽ để xa xa một tí để cho chúng ta có thể đếm được. Và những cái thẻ được chơi với chất chùm ấy sẽ trở thành thẻ chiến thắng. Nhưng mà nếu có nhiều thẻ chất chùm ấy thì chất chùm nào số to hơn sẽ chiến thắng. Trường hợp thứ hai là đánh ra thẻ lệch chất. Ví dụ như mình đánh ra thẻ như này thì nó không phải là chất chủ mà cũng không phải là chất chùm. Vậy thì nó sẽ có tác dụng gì? Đơn giản là thẻ lệch chất này sẽ đưa cái nghệ sĩ cùng màu với thẻ đó ở vị trí bất kỳ lên đầu hàng trời. Ví dụ mình để vị trí này lên đây. Đấy. Sau đó nếu như cái thẻ lệch chất này mà có chức năng thì chúng ta sẽ thực hiện chức năng. Và nó chỉ đưa lên đầu hàng trời thôi nhá. Còn nghệ sĩ này mà muốn lên sân khấu thì phải đợi cái lượt tuyển chọn tiếp theo. Khi mình vừa mới nhắc đến chức năng thì đây là các thẻ chức năng. Chúng ta sẽ có cố định chức năng, đấy chính là số 1, số 4 và số 7 đều có chức năng. Số 1 chức năng là dấu cộng, số 4 là chức năng dấu x và số 7 là chức năng quay vòng, đúng không? Số 1 sẽ có tác dụng là đưa một nghệ sĩ bất kỳ lên sân khấu. Số 4 thì ngược lại, đưa một nghệ sĩ bất kỳ xuống cuối hàng chờ. Và số 7 thì chúng ta sẽ đổi vai, tức là các bạn swap ấy. Bạn sẽ chuyển đổi vị trí đứng trên sân khấu với một vị trí đứng dưới sân khấu. Và sau khi mà tất cả người chơi đã đánh xong
mỗi người một thẻ rồi ấy, thì chúng ta sẽ kết thúc lượt tuyển chọn. Thẻ có giá trị cao nhất của chất chủ hoặc là chất trùm sẽ là thẻ chiến thắng, và ai là chủ sở hữu của thẻ đó thì sẽ lấy một nghệ sĩ trùng chất với chất thắng trên sân khấu nếu có thể. Nếu một trong những nghệ sĩ trên sân khấu khớp với chất và giá trị mai vàng của thẻ chiến thắng đã chơi, người chơi phải lấy nghệ sĩ đó thay vì chọn theo ý thích. Tức là như thế này, giả sử ở trên này có 2 nghệ sĩ và chất vừa thắng là chất màu xanh là cây, số to nhất là số 8 đúng không? Thì người chơi này sẽ được chọn theo ý thích. Nghệ sĩ ở trên cái sân đấu này thì thường chúng ta sẽ lấy là nghệ sĩ có nhiều hoa vàng nhất. Tuy nhiên nếu xuất hiện vị trí của nghệ sĩ có một hoa mai vàng thì nó sẽ chỉ được lấy nghệ sĩ đó thôi, bởi vì trong cái thẻ 8 này chúng ta thấy được là biểu tượng này có một hoa mai vàng, tương ứng với nghệ sĩ cầm một hoa mai vàng, và các bạn sẽ không được lựa chọn tự do nữa mà bắt buộc phải lấy nghệ sĩ đó. Trường hợp mà nếu trên sân khấu này không có nghệ sĩ nào mà trùng màu với cái thẻ của người chiến thắng thì rất tiếc là bạn sẽ không được lấy bất kỳ nghệ sĩ nào. Chúng ta sẽ úp toàn bộ những cái thẻ chơi này xuống và bắt đầu với lại lượt tuyển chọn tiếp theo. Ok, và mùa tuyển chọn sẽ kết thúc khi mà tất cả người chơi chỉ còn một thẻ. Mỗi người chơi sẽ giữ lại thẻ cuối cùng này ở trên tay và sử dụng cho vòng tiếp theo. Tiến hành ghi điểm ở kết thúc mùa tuyển chọn. Mỗi người chơi sẽ tính tổng của các cái mai vàng trên nghệ sĩ vào làm điểm của mùa tuyển chọn. Nếu cuối lượt tuyển chọn cuối cùng chỉ có một người chơi không có nghệ sĩ, người đó sẽ lấy toàn bộ những nghệ sĩ còn lại trên sân khấu và ghi điểm tương ứng. Hay chưa đúng không? Nếu không có nghệ sĩ nào trên sân khấu để tuyển đi thì người đó sẽ lấy toàn bộ những nghệ sĩ đang đứng trong hàng. Khá là tính toán đấy. Điều này có nghĩa là nếu mà trên này có người và dưới này cũng có người thì chúng ta chỉ được lấy trên này thôi. Còn trên này mà không có người thì chúng ta mới lấy lên dưới. Sau khi mà chúng ta đã ghi xong điểm rồi thì chúng ta sẽ setup lại như ban đầu và chúng ta sẽ bắt đầu mùa tuyển chọn tiếp theo. Người chơi đi đầu sẽ là người chơi ngồi bên cạnh người đi đầu của vòng trước. Trò chơi này sẽ kết thúc khi mà chúng ta đã chơi hết toàn bộ số mùa tuyển chọn và ai là người nhiều điểm nhất sẽ là người chiến thắng. Nếu hòa thì chúng ta chơi tiếp một mùa nữa. Và đó là toàn bộ cách chơi của Sáng Đèn. Nếu có thắc mắc gì vui lòng comment xuống phần bên dưới nha. Bye bye.